nay anh Thuận được ra vô trong National Honor Society này. Bây giờ xin chào cả nhà đến gia đình Phai Tê nhá. Hôm nay mình đến trường của bé Thuận quay phim. Hôm nay anh được vô cái gì National Honor Society của trường á. Tối hôm nay nha, mình đi vào nha các bạn. Đó các bạn này, mình đi vô nhá. Cũ lắm rồi các bạn nhá. Đó. Ông trà nè. I just want to record Thuận, you know. Sure. Yeah, nha. Các em này, bây giờ mở qua bên ấy đi. Qua bên chui nhà lên đi, mấy đứa nhà mình đâu biết đây. Bên này là cái này là mấy đứa chui nhà năm nay đó. Khoảng chừng như là 38 em hả? Trong đây có ba em Việt Nam nhá, có thằng Matthew, thằng An, nó bên Thuận. Matthew Việt Nam đâu? Thì cũng được, với thêm một đứa Philippines nữa, Chet gì đó. Chet đâu? Cái này là mấy đứa cái này lớp 12, đây các em lớp 12 nhá. Thằng đó lớp 12 nè. Matthew nè, đó. Lên. Ở đây các em đang đúng rồi, theo vần em ơi. Theo vần, cái này theo vần. Học dưới Senpai, ở Senpai xưa đó. Cái thằng chết em. Đó. Còn bé bên trái là con thằng này bự dữ ta. Đó, Thuận này. Đó, tất cả là những em được năm nay được vô nhá. Mình xong rồi nhá, là mình Joseph Chen, Kevin Sunkara, Alexandra Claire Cornaby, Angela Diaz, Ebro, Madison A. Bajoli, Keegan Graham, Miles P. Hannigan, Chase User, Lushku Ikiera, Hannah Bake, Allison Therese Lorenz, Gianna Mariano, Kira M. Nelson, Tuan Nguyen, Ebanola Ojulari, John Patrick Quinn, Piper Rose Riley, Thuận đang xuống. Michael Joseph Seeger, Lovetta Stephanie Christine Shields, Aaron Trina, Em chọn thằng con của Harley Marie Tuberosa, Danica G. con của anh là trường lấy đó. Patrick J. Williamson, Đây là Việt Nam, còn của anh mà hội thống xe Eva ở Rose nhà thờ 47 đó. Tonight I am filled with a profound sense of pride and admiration for the exceptional students we have welcomed into the National Honor Society here at Cardinal O'Hara.
This has not just been a celebration of academic excellence, but it's also a recognition of their commitment to three crucial needs in our society: service, leadership, and character. Our honorees all possess the academic prowess to choose their path in life, the leadership skills to inspire and uplift those around them, the compassion and Catholic spirit to serve others, and lastly, the character and integrity to guide them through life's complexities. Parents and faculty, thank you for your unwavering support and guidance. Your influence has been instrumental in their development and success. Inductees, congratulations and great job. I hope you're all proud of yourselves, but also inspired to achieve even more. We need you to continue to challenge yourselves, reach outside of your comfort zones, and know that you can positively impact the world around you. A famous singer and songwriter, girlfriend of Travis Kelce, fellow NHS member Taylor Swift once said, "I think the tiniest little thing can change the course of your day, which can change the course of your year, and can change who you are." So keep making those good choices and being outstanding representatives of Cardinal Heritage High School. Thank you. Đây là những em học sinh của trường O'Hare nhá. Bên tay phải là lớp 12, còn bên kia lớp 11. Đấy, bác con bé con giáo không? Bọn không? Chụp hình với mẹ nha. Ok. Hai mẹ lấy phone lấy các con chụp luôn luôn. Ok, bây giờ hai mẹ con chụp hình nhá. Ok, đây em này. Ok, good. Thank you. Chào nha. Chào anh. Chúc mừng nha. Dạ. Về rồi. Con mắt theo rồi, bạn mắt theo rồi. Con quần áo về rồi thôi. Thì quần áo về thôi, đúng rồi. Mở thì xong rồi. Con bé tí này. Thôi giờ mình đi về đó, xong hết rồi nha các bạn nhé. Các em đây nha. Bây giờ gia đình Phai thì cũng xin kết thúc video tại đây và hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Xin chào các bạn.